Chương 1, Tầng 1 Địa Ngục. Phần 1. Xuân Vũ đã kể cho tôi nghe câu chuyện này. Nếu bạn đã đọc cuốn sách ở chung cư thôn vắng, hẳn bạn còn nhớ 4 sinh viên đã từng đến cái thôn hẻo lánh ấy. Xuân Vũ là cô sinh viên trong số đó đã may mắn sống sót. Nay cô là nhân vật chính trong câu chuyện này. Các bạn đã biết, vì bị sốc bởi sự kiện ở thôn hẻo lánh ấy, Xuân Vũ đã phải đi nằm viện tâm thần một thời gian, nhưng rồi cô lại bình phục một cách kỳ lạ, ra viện và tiếp tục học đại học. Nhưng các bạn còn chưa biết rằng, sau kỳ nghỉ hè tôi đã đến trường thăm Xuân Vũ. Cô vẫn như lần đầu gặp mặt, với khuôn mặt thanh tú đáng mến và thân hình cân đối mảnh mai, rất có sức hút đối với các chàng trai. Chỉ có đôi mắt Xuân Vũ là nét đổi thay duy nhất sau sự kiện ở thôn hẻo lánh ấy. Ánh mắt trở nên thận trọng như đôi mắt con chim nhỏ, cô nhiều lần dời ánh mắt sang nơi khác, dường như không dám nhìn thẳng vào người đang nói chuyện với mình. Có lẽ sự kiện hồi ấy đã mãi mãi để lại một nỗi ám ảnh trong lòng Xuân Vũ. Tôi và Xuân Vũ trò chuyện như bình thường, cô nói mình đã hoàn toàn bình phục, chỉ còn ước mong lớn nhất là học nốt năm cuối đại học và sẽ tìm ngay được việc làm sau khi tốt nghiệp. Lúc chia tay, Xuân Vũ nói mình sẽ không thể lại bị kinh hãi gì nữa, tôi cũng cho rằng từ nay cuộc sống của cô sẽ êm đềm phẳng lặng. Nhưng thật không ngờ, vào mùa đông giá buốt vài tháng sau đó, Xuân Vũ đã lại gặp chuyện không may. Có lẽ số phận đã sắp đặt, khiến cho cô gái này phải gặp hai chuyện kinh hoàng không sao tưởng tượng nổi trong cùng một năm. Câu chuyện bắt đầu, mời các bạn hãy lắng nghe. Nỗi khiếp hãi của Xuân Vũ bắt đầu từ một mẫu tin nhắn vào máy di động. Một buổi chiều mùa đông lạnh lẽo, đợt không khí lạnh từ phương Bắc tràn xuống gột sạch mọi uế tạp, bầu trời trở nên dường như sạch sẽ tinh khôi. Nhưng không ai có thể nhận thấy, cận kề với chúng ta, trong không khí đang có vô số tín hiệu điện tử qua lại đang xen nhau, chúng vượt qua những làn mây ở tích trên cao, vượt qua những kiến trúc san sát đúc bằng xi măng, xuyên qua tường của ký túc xá nữ sinh viên đại học, lặng lẽ lọt vào máy di động của một nữ sinh nào đó. Chuông báo có tin nhắn vang lên. Tiếng chuông reo bất ngờ, khiến Xuân Vũ rùng mình. Cô đang ở giường tầng trên sắp xếp các đồ dùng, tiếng chuông nhắn tin vang lên ở giường tầng dưới. Mấy hôm nay trời rét đột ngột khiến Xuân Vũ bị cảm nhẹ, cô quấn quanh cổ một chiếc khăn khá dày. Ngó nhìn xuống phía dưới, thì ra đó là máy di động của Thanh. Chiếc di động Nokia bóng loáng, xinh xắn nằm trơ trọi trên giường tầng dưới, màn hình đang nhấp nháy. Thanh U đi đâu rồi? Căn phòng 4 người, lúc này chỉ còn một mình Xuân Vũ. Cô xuống giường, đứng trên sàn nhà, nhìn chiếc di động của Thanh. Mọi ngày, trong phòng của các nữ sinh, đó đây cũng thường nghe thấy những tiếng ị tích tích ở nhắn tin di động. Mấy hôm nay, máy của Thanh U thì luôn luôn tíu tích, đêm khuya cũng phải vài chục lần réo chuông khiến Xuân Vũ cả đêm chẳng thể ngủ yên. Mỗi lần nghe thấy tín hiệu ở máy của Thanh U, Xuân Vũ đều vẩn vơ thấp thỏm. Khi Xuân Vũ cầm chiếc di động lên như một bản năng, thì cửa bỗng mở toang, Thanh U chạy xộc vào, một luồng khí lạnh tràn vào theo. Có vẻ như Thanh U vừa từ toilet ra. Vừa bước vào cửa, cô vội giằng ngay chiếc di động trên tay Xuân Vũ. Tớ có tin nhắn à? Không đợi Xuân Vũ trả lời, Thanh U nhìn ngay vào tin nhắn. Cô quay lưng về phía Xuân Vũ, rõ ràng là không muốn cho bạn nhìn thấy. Xuân Vũ biết ý, bèn bước về phía cửa sổ, đứng ngắm những phiến lá khô cuối cùng bị gió lạnh bứt khỏi cành cây. Cô và Thanh U là bạn cùng phòng rất thân, vốn dĩ không có chuyện gì không thể tâm sự sẻ chia, điều này khiến cô không sao hiểu nổi những thay đổi của Thanh U trong những ngày gần đây. Thanh U bất chợt đặt tay lên vai Xuân Vũ, khiến cô giật mình, ôi, cậu làm tớ sợ quá. Vẻ mặt của Thanh U rất lạ lùng, cô chăm chú nhìn bạn, khẽ hỏi, cậu có biết tòa nhà ma không? Tòa nhà ma? Đôi môi Xuân Vũ run run nói ra hai chữ này. Ngay từ năm thứ nhất vào đại học, đã rất nhiều lần nghe các bạn nữ kháo nhau về khu nhà gác có ma, khiến nhóm nữ sinh các cô cả đêm mất ngủ. Phải. Cậu đi với tớ đến đó được không? Giọng Thanh U càng nhỏ nhẹ hơn, hình như môi không mấp máy mà vẫn nhập vào đầu óc Xuân Vũ. Xuân Vũ tựa vào kính cửa sổ lạnh giá, lắc đầu, tại sao cậu muốn tớ cùng đi đến tòa nhà ma? Tại vì mẫu tin nhắn vừa rồi à? Thanh U đưa phát bàn tay phải đang nắm chiếc di động ra sau lưng, đầu hạ thấp xuống, nói, cậu cứ mặc kệ tin nhắn tin nhe của tớ. Nói xem, có đi cùng không? Xuân Vũ do dự, nhưng rồi cũng gật đầu được. Bao giờ thì đi? Bây giờ. Thanh U nói giọng lạnh băng, ánh mắt cô khiến Xuân Vũ không dám từ chối. Chẳng lẽ cậu định nửa đêm mới đi à? Không đợi Xuân Vũ trả lời, Thanh U quàng ngay di động lên cổ,
xách chiếc ví đầm bước ra khỏi phòng. Dám đi một mình như? Xuân Vũ không thể tưởng tượng cái cảnh một mình Thanh U đi vào khu nhà ma ấy, cô vội khoác áo chạy ra theo. Đuổi kịp Thanh U ở đầu cầu thang, Xuân Vũ thở hổn hển, "Vậy cậu nhất quyết đến đó à?" "Đương nhiên. Kẻo muộn thì sẽ không kịp mất." "Không kịp." Xuân Vũ không hiểu ý là gì, nhưng vẫn cùng Thanh U bước ra khỏi ký túc xá nữ sinh. Phần 2. 4 giờ chiều, gió lạnh đang trải khắp khu trường đại học, các nam sinh nữ sinh đều đang dựng cả cổ áo lên, đi gần như chạy, chẳng ai buồn để ý đến hai cô gái đang vội vàng rảo bước. Khu trường thênh thang, họ đi mãi, chừng 10 phút sau mới đến trước một cánh cửa ở tường rào. Chiếc khóa to đang treo ở đó. Nhà trường khóa để phòng ngừa đám sinh viên tự tiện vào tòa ở nhà ma này. Nhưng Thanh U còn biết một lối đi nhỏ, cô kéo Xuân Vũ đi men theo hai bức tường, họ chậm rãi bước vào một cái sân nhỏ, trước mặt họ là tòa nhà ma mà mọi người vẫn kháo nhau. Đó là một tòa nhà 3 tầng màu sáng, có lẽ xây từ những năm 6070, trông cứ nhờ xám đục, các ô cửa kính đều lem nhem mờ mờ, không phản chiếu mấy ánh sáng. Tuy trông nó vẫn bình thường nhưng Xuân Vũ lại thấy hơi thấp thỏm. Cô nhìn sang bạn, chỉ thấy Thanh U đang chăm chú ngẩng nhìn tòa nhà ma, ánh mắt dường như hơi ngây dại, bộ dạng trông thật đáng sợ. Xuân Vũ chọc chọc ngón tay trỏ vào bạn, Thanh U chỉ hơi nhích người, và lắc lắc đầu, Xuân Vũ. Cậu đã vào đó bao giờ chưa? Tớ đâu dám vào tòa nhà ma. Các chìa khóa trên vẫn nói trường ta có một tòa nhà có ma, hơn chục năm trước vốn là khu lớp học, về sau có người chết ở đây. Rồi lan truyền tin đồn nơi này thường có ma, vì thế nhà trường bèn khóa lại, cấm học trò bước vào. Hồi học năm thứ 2, tớ đã cùng mấy bạn nam vào đây, nhưng chỉ nhìn thoáng rồi ù té chạy ra. Thanh U hình như không mấy chú ý nghe, cô nói cứ như không, vì tớ đã từng vào. Hả? Xuân Vũ khẽ kêu lên, cô nhìn lên cửa sổ tầng trên tòa nhà. Cậu đã vào à? Trông đó ra sao? Thanh U bỗng từ từ ngoảnh sang, vẻ mặt căng cứng, không còn nét hiền dịu của một nữ sinh. Cô nhìn Xuân Vũ, nhưng không trả lời. Rồi cô ngoảnh nhìn lên cửa sổ tầng 2 của tòa nhà ma. Trời mỗi lúc một lạnh, sắc trời cũng sẫm hơn, tòa nhà ma trước mặt hình như cũng lan tỏa một làn khí âm u khiến Xuân Vũ sởn gai ốc. Từ sau khi sự kiện ở thôn hẻo lánh kết thúc, đây là lần đầu tiên Xuân Vũ lại cảm thấy sợ hãi thực sự. Cô vội nói, Lê cậu định bảo tớ cùng đến đây để làm gì? Nếu không vào thì mau về thôi. Không đợi Thanh U kịp trả lời thì máy di động đeo trên ngực cô đã tích tích. Lại một tin nhắn. Cô cúi xuống nhìn, hơi run run và gật đầu. Rồi cô mở ví lấy ra chiếc máy ảnh kỹ thuật số Sony đưa cho Xuân Vũ, nói, cậu chụp cho tớ đi. Xuân Vũ cầm chiếc máy ảnh xinh xắn, cô hơi lúng túng, chụp ở đây à? Ừ. Thanh U đứng ngay trước tòa nhà ma, nhìn về phía Xuân Vũ, nói, cậu chụp, lấy cả tòa nhà này cho tớ. Xuân Vũ cảm thấy băn khoăn thấp thỏm, lùi lại vài bước. Cô nhìn tòa nhà sau lưng Thanh U vẫn bị đồn đại là có ma, lại nhìn bầu trời đang dần dần xám lại, nâng máy ảnh lên một cách vô thức. Lùi mãi đến chân tường, ống kính mới có thể lấy toàn cảnh tòa nhà ma. Cửa sổ tầng 2 và tầng 3 đều thấy rất rõ, chỉ có nền trời thì quá sẫm. Xuân Vũ tỉ mỉ điều chỉnh máy ảnh. Trong ống kính, Thanh U với khuôn mặt vô cảm, trang phục màu đen, chiếc di động màu đỏ tươi treo trước ngực, phía sau là tòa nhà âm u, toàn bộ khung cảnh hiện rõ những sắc màu trái ngược. Trước đây hễ chụp ảnh thì Thanh U thường thể hiện đủ loại pose, tư thế, với nụ cười ngây thơ trong sáng, rạng rỡ, khiến nhiều chàng sinh viên ngỡ ngàng, mong tiếp cận cô. Không hiểu sao Xuân Vũ bỗng thấy tim đập thình thịch, hình như có cái gì lạ lùng quanh quẩn ở bên, nhưng hình như trong ống kính vẫn rất bình thường, Thanh U vẫn thản nhiên đứng trước tòa nhà ma. Sau vài giây do dự, cô đã bấm máy. Trong một thoáng dừng lại, Xuân Vũ cảm thấy có cái gì đó bay vào mắt mình. Cô vội hạ máy xuống, ra sức dụi mắt. Nhưng dường như lại chẳng có gì cả. Cô thở phào như vừa trút được gánh nặng, đưa máy ảnh cho Thanh U, lắc đầu, chụp rồi, chúng ta về được chưa? Thanh U không đáp, cô lại quay nhìn tòa nhà ma, nhưng hình như chẳng nhận thấy điều gì khác lạ. Cô quay về, bước đến bên Xuân Vũ, nói, cảm ơn. Tớ sẽ không quên cậu đâu. Câu nói của bạn khiến Xuân Vũ cảm thấy rất mất tự nhiên. Giữa bạn thân thường không nói như thế này. Cô nhìn lại tòa nhà ma lần cuối, nhăn mặt lè lưỡi, rồi kéo Thanh U cùng bước ra khỏi khu nhà.
tránh xa khu nhà ì phải gió y này, Xuân Vũ có thể thở mạnh được rồi. Cô dè dặt hỏi bạn, mấy hôm nay sao cậu cứ như biến thành ai khác, nói năng cũng là lạ. Nhưng Thanh U không trả lời. Chỉ có chiếc di động màu đỏ thắm đeo trước ngực đung đưa tung tăng theo nhịp chân của cô, hình như nó đã trả lời thay chủ nhân rồi. Trời đã tối hẳn. Hai bạn nữ ở cùng phòng với Xuân Vũ, Thanh U và Hứa Văn Nhã và Nam Tiểu Cầm cũng đã trở về. Cả hai đều không thuộc nhóm các cô gái xinh tươi nổi bật, nhưng trông cũng được, chỉ vì ở bên Xuân Vũ đầy hấp dẫn, nên họ có vẻ như bị lu mờ. Văn Nhã hơi còm, nét mặt vẫn còn nét cốm non, tối tối đi lại ngoài hành lang trông cứ như một bóng ma Hobbit trong người chúa tể của những chiếc nhẫn. Vừa về đến phòng đã ngồi thu lưu trên tầng dưới chiếc giường tầng đối diện với giường Xuân Vũ, rồi mải mê nhận tin nhắn di động, tiếng tích tích không ngớt, in cả tai. Thanh U thì đang vùi đầu đọc sách gì không biết, Xuân Vũ kéo tay Tiểu Cầm tò mò hỏi, hai cậu vừa đi đâu đấy? Tiểu Cầm nháy nháy mắt, cố làm ra vẻ bí hiểm, đi ngắm các anh điển trai. Vớ vẩn. Đây cũng là điểm Xuân Vũ không thật giống các nữ sinh khác, cô thường lớ ngớ đối với những chuyện như thế này, dù cô luôn là một người đẹp khiến nhiều chàng sinh viên yêu vụng nhớ thầm. Cậu có biết ai đẹp trai nhất trường ta không? Thì có liên quan gì đến tớ? Xuân Vũ nhún vai, và lại càng tỏ ra hờ hững. Thầy Cao Huyền, ở khoa mỹ thuật y. Tiểu Cầm tủm tỉm cười. Tiểu Cầm vóc người cao gầy, tuy nam giới thường ưa các cô em có thân hình mảnh mai nhưng Tiểu Cầm lại quá mong manh, nên các chàng sinh viên thường hay y lùi bước. Thôi nào. Tớ không biết ai ở khoa mỹ thuật, cũng chưa từng nghe nói thầy Cao Huyền nào hết. Nhưng hôm nay mình đã nhìn thấy thầy ấy. Khoa mỹ thuật mở triển lãm tranh, mình và Văn Nhã đã chạy đến xem, và cũng đã nhìn thấy thầy Huyền mà các nữ sinh vẫn kháo nhau. Tiếng đồn không ngoa, thầy Huyền điển trai hết cỡ đấy. Tiểu Cầm trầm trồ cứ như là nhìn thấy thần tượng siêu sao ca nhạc, khiến Xuân Vũ thấy hơi buồn cười. Khi Tiểu Cầm đang liến thoáng kể về chuyện nhìn thấy các chàng trai bắt mắt, thì Thanh U đứng lên bật máy tính, nhập ảnh đã chụp ở máy tính kỹ thuật số vào máy tính. Xuân Vũ bước lại đứng bên xem Thanh U mở bức ảnh mới chụp chiều nay. Bức ảnh Thanh U đứng trước tòa nhà ma. Hệt như khuôn hình cô đã bấm máy lúc đó, gồm toàn bộ tòa nhà, Thanh U vẻ mặt vô cảm đứng phía trước, quần áo màu đen, di động màu đỏ, bầu trời và quang cảnh thì xám xịt. Toàn bộ bức ảnh có một vẻ rất kỳ quái. Thanh U lạnh lùng nhìn mình trong bức ảnh, cô bỗng hơi run run, rồi vội nhấp chuột, phóng bức ảnh ra to hơn. Phần 3. Cửa sổ tầng 2. Xuân Vũ không nén nổi, kêu lên thất thanh. Cô và Thanh U đều nhìn thấy, trong bức ảnh, có một bóng đen đứng phía sau cửa sổ thứ tư, tính từ bên phải. Thật không thể tưởng tượng nổi. Thanh U mở to mắt, cô lại phóng bức ảnh ra gấp đôi, rồi tách ô cửa sổ tầng 2 đó ra riêng để đọc, nó đã chiếm đến già nửa màn hình. Đã phóng to đến thế này thì ảnh hơi mờ, nhưng rõ ràng là trong ô cửa sổ tầng 2 có một bóng người, nhìn áng chừng vóc dáng cùng với mái tóc dài, thì đó là một phụ nữ trẻ tuổi. Chỉ hiềm, không thể nhìn rõ mặt. Cô gái trong ảnh bị bóng tối che phủ, chỉ nhìn thấy những đường nét đại thể, dù chỉnh đến độ nét cao nhất, ô cửa sổ tầng 2 trông vẫn cứ mơ hồ như thế. Cũng dễ hiểu thôi, vì nó là một diện tích rất nhỏ trong cả bức ảnh, có thể nhận ra một bóng phụ nữ ở đó đã là quá tốt rồi. Thanh U lại chỉnh bức ảnh trở về kích cỡ thông thường. Vẫn là cô đứng trước tòa nhà 3 tầng mà bấy lâu nay đồn đại có ma. Phía cửa sổ thứ tư, tầng 2, tính từ bên phải, có một bóng đen mờ ảo. Xuân Vũ chợt nghĩ, người phụ nữ đứng ở cửa sổ tầng 2 ấy đang nhìn xuống Thanh U, hay là đang nhìn mình tay cầm máy ảnh. Nghĩ đến đây, cô rất căng thẳng, nói, sao lại có bóng người này nhỉ? Mình nhớ rằng lúc chụp, chỉ có một mình cậu chứ không ai khác. Thanh U gật đầu, phải. Mình cũng đã quan sát các ô cửa sổ tòa nhà ma, đều không có gì hết. Nhưng nó đã bị nhà trường đóng chặt hơn chục năm nay, trong đó không thể có người. Xuân Vũ không dám nhìn lại bức ảnh nữa, cô và Thanh U cùng nhìn nhau, không sao giải thích nổi tại sao lại chụp ra cái bóng đen ấy, điều này dường như vượt quá khả năng hiểu biết của hai cô. Nếu không phải người, thì đó là ma. Câu nói bất chợt vang lên khiến Xuân Vũ và Thanh U đều giật mình. Thì ra Tiểu Cầm đã đứng sau lưng họ nhìn bức ảnh, thản nhiên bình luận. Hôm nay hai người đã đến tòa nhà ma à? Ngay Văn Nhã cũng từ trên giường tụt xuống, ghé khuôn mặt như trẻ con ngây thơ đáng mến nhòm vào màn hình vi tính. Vẻ mặt Thanh U càng đăm chiêu, cô bực bội tắt máy tính, rồi lại lên giường vùi đầu đọc sách.
Xuân Vũ đưa mắt ra hiệu cho Tiểu Cầm và Văn Nhã đừng nghĩ kích thích Thanh U nữa. Rồi cô lén nhìn bìa cuốn sách trong tay Thanh U, đó là cuốn ghi tiếng nói của vạn vật trong tháng mưa, bản dịch tiếng Trung Quốc, nguyên bản tiếng Nhật, na ná như y liêu trai chí dị, tác giả người Nhật tên là Ueda Akinari, sống vào thời đại Edo. Sao Thanh U lại đọc thứ sách này? Cô còn nhớ ngày trước Thanh U rất sợ đọc các loại truyện kiều ấy. Lúc này cả phòng trở nên yên tĩnh hẳn, Xuân Vũ đứng nhìn ra ngoài cửa sổ. Màn đêm nặng nề ngoài kia có bao cơn gió lạnh đang rú rít, khiến trong phòng cũng trở nên giá buốt hơn. Nửa đêm, phòng đã tắt đèn. Xuân Vũ vốn bị cảm nhẹ, cô cố co chân đắp cho thật khít thật chặt. Khu ký túc xá nữ sinh này đã có vài chục năm tuổi, các phòng đều không có hệ thống dẫn khí nóng sưởi ấm, hàng năm khi mùa đông đến, các nữ sinh không ngớt thầm nguyền rủa. Nằm co ro trong chăn, Xuân Vũ nhớ lại lúc nãy đi tắm nước không đủ nóng, nên bây giờ đôi chân vẫn còn buốt giá. Cô đành xoa chân cho ấm lên vậy. Xuân Vũ đã ngủ trên giường tầng 2 này hơn 3 năm, đêm đêm, các mùi đặc trưng của phòng nữ sinh cứ như chui vào tận mũi cô. Nghĩ rằng chỉ còn nửa năm nữa sẽ rời nơi đây, cô thấy không nỡ giả từ cái mùi quen thuộc này. Xuân Vũ có giác quan hết sức nhạy bén, ngay giấc ngủ cũng không quá sâu, mỗi lần đang đêm Thanh U nhổm dậy, đều khiến cô nằm giường tầng trên tỉnh giấc. Tuy nhắm mắt nhưng Xuân Vũ vẫn cảm thấy rõ chiếc giường vẫn khẽ rung rung, sau đó là tiếng bước chân Thanh U rón rén đi ra ngoài. Cô lặng lẽ nằm đợi Thanh U trở vào, bóng tối trong phòng dường như chỉ là ảo giác, bình minh kéo đến bên ngoài cửa sổ rất nhanh. Cứ thế, cô lại thiêu thiêu ngủ tiếp cho đến lần sau lại bị tiếng động đánh thức. Bây giờ, đã lại có tiếng động. Xuân Vũ vốn đã lơ mơ ngủ, bỗng cảm thấy ngay phía dưới có cái gì đó động đậy, như là bị chọc một cái. Cô bất giác sờ sờ cái chăn. Và dường như cả cái giường đều lay động. Cô cảm thấy Thanh U đã ra khỏi giường, đứng giữa căn phòng. Cô chờ đợi tiếng mở cửa, chắc Thanh U lại muốn ra toilet. Nhưng cô đợi đến vài phút, mà vẫn không nghe thấy tiếng mở cửa. Thanh U đang làm gì thế nhỉ? Đang chui trong chăn kín bưng, Xuân Vũ không nén nổi nữa. Tự như hồi bé ngồi trong lòng mẹ nghe kể chuyện, cô mở to mắt ra. Căn phòng tối om, cửa sổ cũng không chút ánh sáng mờ mờ. Tất cả cứ như chìm trong nghĩa địa. Bỗng cô nghe thấy tiếng bước chân. Phần 4. Bước chân của Thanh U, cô ấy đang đi đi lại trong phòng, và hình như còn có nhịp điệu rất kỳ lạ nữa. Tim Xuân Vũ bỗng đập dữ dội, Thanh U chưa từng có thói quen đi dạo trong phòng. Cô lặng lẽ nhổm người dậy, bật đèn ở đầu giường. Ánh đèn dịu dịu chiếu sáng khuôn mặt Xuân Vũ, và cũng chiếu rõ Thanh U đang đứng ở giữa phòng. Thanh U mặc chiếc váy ngủ màu trắng, buông chùng gần như sát đất, bộ tóc vốn được chải gọn ghẽ lúc này buông xõa trên vai, trông cô cứ như một âm linh đang bồng bềnh trôi. Lạ hơn nữa là Thanh U đang quay tròn bước đi. Xuân Vũ dường như không tin ở mắt mình nữa, nhưng tất cả đang ở trước mắt đều là sự thật. Thanh U đang lượn vòng trong khoảng trống giữa căn phòng, tiếng chân bước có tiết tấu hẳn hoi. Thanh U lướt theo hướng ngược chiều kim đồng hồ không nhanh không chậm, tư thế rất vững, hình như cô đang có nghĩa vụ hoàn thành một nghi thức nào đó. Ánh sáng yếu ớt từ giường tầng 2 rọi vào khuôn mặt Thanh U, không thể chiếu khắp gian phòng, khung cảnh tựa như một sân khấu mờ tối với chùm tia sáng hắt vào nữ diễn viên chính, khiến Thanh U đang lượn vòng có một nét quái dị. Sắc mặt cô vẫn vô cảm như lúc chiều chụp ảnh, nhưng vẻ bình thản này càng khiến Xuân Vũ cảm thấy sợ hãi. Tiểu Cầm ở giường đối diện bỗng nhổm dậy, Tiểu Cầm cũng bị thức giấc, cô đưa tay lên dụi mắt, thấy Thanh U đang lượn vòng, cô lập tức kêu lên, "Ê, cậu đang làm gì thế?" Nhưng Thanh U cứ như không hề nghe thấy, vẫn tiếp tục xoay vòng tròn. Xuân Vũ áng chừng Thanh U đã lượn đến 40-50 vòng rồi. Văn Nhã nằm tầng dưới Tiểu Cầm cũng tỉnh dậy, thò đầu ra khỏi giường, suýt nữa thì chạm vào Thanh U. Văn Nhã sợ quá thét lên, lại co vào trong chăn, lắp bắp, "Ê, Thanh U bị trúng tà hay sao thế?" "Đừng nói bừa." Xuân Vũ đã ra khỏi giường, xuống sàn, hùa hùa tay trước mặt Thanh U, nhưng dường như cô không nhìn thấy, vẫn tiếp tục lượn vòng. Không nén nổi nữa, Xuân Vũ đứng chắn ngay trước mặt Thanh U va phải Xuân Vũ, bấy giờ mới chịu dừng lại. Bộ váy ngủ màu trắng hơi run run, Thanh U cúi đầu, mái tóc đen rũ che kín khuôn mặt, trông chẳng khác nào một Sadako, nhân vật kinh dị trong truyền thuyết Nhật Bản. Xuân Vũ tuy đã liên tưởng đến một điều rất đáng sợ nhưng cô vẫn ôm lấy Thanh U, lay thật mạnh để thức tỉnh bạn. Tiểu Cầm và Văn Nhã cũng bước lại cùng đánh thức Thanh U bỗng từ từ ngẩng đầu, tóc một bên mặt rẽ ra, một con mắt đang lạnh lùng nhìn chằm chằm vào Xuân Vũ.
Xuân Vũ chưa bao giờ nhìn thấy một ánh mắt đáng sợ như thế. Nhưng sự việc tiếp theo còn đáng sợ hơn. Thanh U mấp máy đôi môi và buông ra một câu. Cậu có biết địa ngục tầng thứ 19 là gì không? Trong khoảnh khắc, cả phòng im phăng phắc. Bởi vì đây là một câu hỏi chết người, không ai lẩn tránh được. Trong đêm đông giá lạnh, Xuân Vũ cảm thấy câu nói này của Thanh U đã hằn rất sâu trong óc mình. Tiểu Cầm và Văn Nhã cũng kinh ngạc đờ đẫn đứng nhìn Thanh U, cứng lưỡi. Đôi môi Thanh U khẽ nhích nhích, ánh mắt dần hiền hòa trở lại, hình như có một cái gì đó rời khỏi Thanh U và bay đi. Xuân Vũ lập tức đỡ lấy Thanh U, chỉ cảm thấy toàn thân bạn lạnh toát. Ánh mắt Thanh U đã trở lại bình thường, thản nhiên nhìn ba người bạn đang đứng quanh, tỉnh bơ như không có chuyện gì xảy ra. Cô vuốt vuốt mớ tóc trước trán, nói, các cậu sao vậy? Nhìn tớ, cứ như nhìn con ma ấy thế. Lại còn hỏi à? Vừa rồi cậu khiến bọn mình sợ chết khiếp. Văn Nhã trả lời, đôi mắt tinh nhanh của cô đầy sự nghi hoặc. Vừa nãy tớ làm sao? Hình như Thanh U đã thấy thật sự sợ hãi. Tiểu Cầm, cô gái cao và gầy cầm tay Thanh U, nói, cậu không biết à, lúc nãy cậu toàn đi lượn vòng quanh và nói rất kỳ quặc, cứ như mụ phù thủy ấy. Phù thủy? Thanh U lắc đầu, rồi trở về giường của mình. Tớ hoàn toàn không nhớ gì hết. Xuân Vũ nói, Thanh U hãy ngủ đi. Có lẽ tại ban ngày cậu bị mệt quá. Thanh U gật đầu, ngoan ngoãn như một đứa trẻ, cô lại chui vào chăn. Xuân Vũ lại nói với hai bạn, hai cậu cũng đi ngủ đi, đừng để ý đến chuyện vừa rồi nữa. Nhưng thật kỳ lạ quá. Văn Nhã tặc tặc lưỡi. Sao lại không nhớ gì? Chẳng lẽ cậu ấy bị mộng du à? Đừng nói thế. Thanh U chưa từng mặc chứng mộng du bao giờ. Xuân Vũ ngăn không cho hai bạn nói thêm gì nữa. Ở với nhau đã hơn 3 năm, cô rất hiểu Thanh U ban đêm chỉ dậy đi toilet, còn giấc ngủ vẫn rất bình thường. Tiểu Cầm rất biết điều, cô kéo Văn Nhã. Cả hai về giường của mình. Một cơn gió lạnh tràn vào cửa sổ, khiến Xuân Vũ nhớ ra mình chỉ mặc áo ngủ, cô vội lên giường chui ngay vào chăn, mong sao có thể ngủ ngay. Nhưng cô đã trằn trọc suốt đêm, nơm nớp về Thanh U đang ở tầng dưới. Nhưng Thanh U lại ngủ say như chết, không động tĩnh gì, khiến Xuân Vũ thức trắng đêm vô ích. Thực ra thì cô vẫn đang mãi nghĩ về câu hỏi của Thanh. Địa ngục tầng thứ 19 là gì? Phần 5. Ngày hôm sau, Thanh U dường như đã trở lại bình thường, quên hẳn mọi việc xảy ra đêm qua. Xuân Vũ cũng không nhắc lại nữa, nhưng bên tai cô vẫn vang lên câu hỏi đêm qua của Thanh U, nó cứ như một câu thần chú không ngớt tái hiện khiến cô rối bời tâm trí. Buổi chiều, họ phải làm bài thi, Xuân Vũ đến phòng thi thì không thấy bóng dáng Thanh U đâu cả. Cô vội gọi di động cho Thanh U nhưng mãi vẫn không liên lạc được. Lúc này giáo viên đã phát đề thi. Với Xuân Vũ, đề thi rất đơn giản, với các bạn khác có thể lại là rất khó. Cô nhận thấy một bạn nam ngồi bàn phía trên lấy di động ra gửi tin nhận tin tới tấp. Cô cười thầm. Tuy nội quy đã cấm dùng máy di động lúc làm bài, nhưng ai cũng biết những chuyện như thế này thường xuyên xảy ra. So với mọi ngày trên giảng đường luôn nghe thấy các tín hiệu nhắn tin, thì hôm nay vẫn là yên tĩnh hơn nhiều. Xuân Vũ lên nộp bài sớm nhất. Có lẽ sự việc ở thôn hẻo lánh vẫn còn dư âm, cho nên khi cô lên nộp bài, có vô số ánh mắt khác thường đang đổ dồn về phía cô. Có vài bạn nữ còn thì thầm nhỏ to, cứ như Xuân Vũ chẳng phải là người trần gian nữa. Cũng may, vì nửa năm qua cô đã quen với những ánh mắt như thế rồi, nên cô chỉ hơi cúi đầu bước ra khỏi phòng thi. Cô rảo bước về ngay ký túc xá, thì thấy Thanh U vẫn ngồi trên giường, tay cầm di động, soạn tin nhắn. Thanh U hết sức chăm chú, cứ như đang làm bài thi gửi cho một nơi khác vậy. Xuân Vũ hỏi tại sao không ra làm bài thi, thì Thanh U chỉ nói quấy quá là hơi bị mệt, vài hôm nữa sẽ thi lại vậy. Không nén nổi nữa, Xuân Vũ ngồi xuống bên cạnh, hỏi luôn, mấy hôm nay cậu sao thế? Cứ như đã biến thành người khác. Mình thấy mình chẳng thay đổi gì hết. Thanh U quàng máy di động vào cổ. Không. Cậu đã khác hẳn rồi. Nhớ lại mọi việc xảy ra mấy hôm nay, cùng những tiếng tích tích nhắn tin cứ như hối thúc, Xuân Vũ vẫn còn thấy hồi hộp. Từ chục ngày nay cậu cứ nhắn tin nhận tin bất kể ngày đêm, tớ cứ tưởng cậu mới có bạn trai, nhưng xem ra tớ đã nhầm rồi. Mình không cần cậu bận tâm làm gì. Thanh U thản nhiên gạt tay Xuân Vũ, rồi chạy ra khỏi phòng. Cả căn phòng chỉ còn lại một mình Xuân Vũ. Cô nghĩ,
có lẽ mình đã mất đi người bạn thân cuối cùng rồi. Cô thẫn thờ nhìn qua cửa sổ ngắm cảnh bên ngoài cho đến lúc màn đêm buông xuống. Nhưng rồi, sau giờ cơm tối vẫn không thấy Thanh U trở về, cô đã vài lần gọi điện mà vẫn không thể liên lạc được. Cô định đi tìm bạn, nhưng cả khu trường rộng lớn thế này biết đi đâu mà tìm. Thanh U đã ra ngoài trường cũng nên. Đã có bạn trai thật rồi chăng? Xuân Vũ cứ đi đi lại trong phòng hồi lâu, thế rồi bất giác cũng đi vòng quanh giống như đêm qua Thanh U đã đi, cô bỗng phát hoảng giật mình, vội ngồi ngay xuống ghế. 10 giờ tối, Tiểu Cầm và Văn Nhã đã về. Cả hai nói là vừa đi xem triển lãm tranh. Thực ra là vì muốn đi xem mặt anh chàng được coi là điển trai kia đó thôi. Tiểu Cầm chẳng thấy ngạc nhiên vì Thanh U đi vắng, bởi tối tối cô đã thường xuyên không về phòng. Tiểu Cầm còn cười cười ngụ ý, nói, vậy hay là Thanh U có anh chàng nào rồi? Chúng ta chẳng nên làm phiền chuyện vui của bạn. Xuân Vũ lườm mắt nhìn Tiểu Cầm, thực ra cô chẳng còn tâm trí nào nói chuyện với các bạn, chưa đến 11 giờ cô đã nằm ngủ. Nhưng nào có ngủ được. Cứ thế, đã quá nửa đêm. Căn phòng tối om, im ắng đến ngạt thở. Xuân Vũ nằm trong chăn, nhưng tai vẫn lắng nghe mọi động tĩnh. Cô rất mong có thể nghe thấy các tiếng động khi Thanh U vào phòng, tiếng bước chân rất êm, tiếng giường và đệm rung lên nhẹ nhẹ. 3 giờ sáng, Thanh U vẫn chưa về. Xuân Vũ không chịu nổi nữa. Khi cô đang chập chờn sắp ngủ thì bỗng nghe thấy tiếng tích tích nhắn tin ở di động của mình. Xuân Vũ dùng chiếc máy Samsung có chức năng chụp ảnh, cô phải dùng 3 tháng tiền công đi làm thêm mới mua được nó. Khi mới mua về đã khiến không ít các bạn phải trầm trồ ghen tị. Xuân Vũ cầm máy đang đặt ở đầu giường. Thì ra là tin nhắn của Thanh. Mẫu tin của Thanh U rất sát với thực tế, chỉ vẻn vẹn 3 chữ. Cứu tớ với. Phần 6. Xuân Vũ chợt cảm thấy ngực mình như bị đâm nhói. Cô ngồi bật dậy, nhìn 3 chữ trên màn hình. Cứu tớ với. Cô thầm nhẩm lại một lượt, bên tai dường như thực sự văng vẳng giọng nói quen thuộc của Thanh U. Thanh U gặp chuyện chẳng lành hay sao? Cô vội bấm máy gọi điện cho Thanh U, máy của Thanh U cứ reo chuông hoài nhưng chủ nhân không nghe máy. Thanh U, tớ sẽ ra cứu cậu. Xuân Vũ thầm nói với mình. Cô trèo xuống giường, bật đèn trong phòng, và gọi cả Tiểu Cầm, Văn Nhã dậy. Cả hai đang say giấc nồng bị gọi dậy, đều ngơ ngác. Xuân Vũ đưa cho hai bạn xem tin nhắn vừa rồi của Thanh U, Tiểu Cầm bấy giờ mới hiểu ra, chớp chớp mắt, nói, để có gì mà nhớn nhác lên. Bạn ấy chỉ đùa với cậu cũng nên. Không. Thanh U không quen như thế đâu, cậu ấy không thể nói dối tớ. Nhưng chính cậu nói mấy hôm nay Thanh U đã thay đổi kia mà. Lỡ cậu ấy cầu cứu thật thì sao? Biết đâu, nửa đêm gặp phải kẻ xấu, là thân con gái thì tự vệ sao được? Văn Nhã vừa mặc áo vừa nói, đêm hôm khuya khoắt thế này, biết tìm cậu ấy ở đâu? Nhưng Xuân Vũ đã quyết ý, cô nhanh chóng mặc thêm áo rồi chạy ra khỏi phòng. Gió lạnh đang thốc qua hành lang. Giữa đêm đông âm u, Xuân Vũ vẫn lạnh run, mặc dù cô đã mặc thêm chiếc áo khoác khá dày. Kể từ sau sự kiện ở thôn hẻo lánh, cô trở nên rất sợ bóng tối, không dám đi đêm một mình. Nhưng lúc này Xuân Vũ không hề thấy sợ hãi, vì cô hiểu rằng Thanh U đang kêu gọi cô. Xuân Vũ đến gặp thầy giáo trực ban, kể về tình hình Thanh U có thể đã gặp chuyện không may. Nhưng ông ta lại bán tín bán nghi, vì lâu nay đám sinh viên thường bày ra bao trò tinh quái khiến không ít giáo viên phải chóng mặt ù tai. Thầy giáo an ủi Xuân Vũ, dặn cô đừng quá lo lắng, giả sử phải trình báo mất tích thì cũng phải sau 24 giờ vắng bóng đương sự. Vả lại, đang đêm hôm, cũng không thể tập hợp được người. Ông nói sẽ có biện pháp để đi tìm Thanh U, và khuyên Xuân Vũ hãy trở về mà ngủ đi. Hết cách. Xuân Vũ đành về phòng vậy. Tiểu Cầm và Văn Nhã đều ngủ lại rồi. Xuân Vũ thì không thể ngủ nữa, cô ngồi trên giường, tâm trí rối bời không biết nên làm gì đây. Cô nhìn các đồ dùng của Thanh U, thấy chiếc ví đầm vẫn để lại. Đúng thế, chiều nay lúc Thanh U ra khỏi phòng, chỉ đeo trên cổ chiếc di động chứ không cầm theo thứ gì khác. Nếu không đem theo ví thì không thể đi xa khỏi trường, vì có thể là trong người không có tiền. Vậy thì Thanh U đang ở đâu đó trong trường. Nhưng liệu có thể là chỗ nào? Cô nhớ lại mọi hành động khác thường của Thanh U hơn chục ngày qua, ngoài chuyện rất hay nhận tin nhắn tin, thì chiều qua Thanh U rủ cô đến tòa nhà ma, chụp ảnh ở đó, rồi phát hiện ra một bóng đen bí hiểm. Tòa nhà ma? Hay là chiều nay Thanh U lại đến tòa nhà ma? Xuân Vũ không dám nghĩ tiếp nữa.
Nhưng ngoài nơi ấy ra, liệu bạn ấy có thể đi đâu? Một sự thôi thúc kỳ lạ gì đó bỗng dâng trào, Xuân Vũ thấy mình hết sức can đảm, giống như cách đây nửa năm trong chuyến lữ hành như một cơn ác mộng đi đến cái thôn hẻo lánh kia. Sự thôi thúc khiến Xuân Vũ lập tức quyết định phải đến ngay tòa nhà ma để tìm Thanh. Không thể để đến mai. Phải đi ngay. Thanh U đang cầu cứu mình, coi chừng, nếu muộn quá thì không kịp mất. Cô mở tủ tìm chiếc đèn pin mà cô đã dùng nó trong chuyến đi thôn vắng hồi nọ. Cứ ngỡ đã vứt đi rồi, thì ra nó vẫn nằm im ở đây. Cô choàng thêm chiếc khăn lên đầu, che gần kín khuôn mặt, cầm đèn pin chạy ra khỏi phòng. Không nên đến gặp thầy giáo trực ban nữa, vì nhà trường đã cấm sinh viên bước vào tòa nhà ma. Đến nói chuyện, thì khác nào tự chui đầu vào rọ. Cô đành liều lĩnh lủi ra khỏi ký túc xá, bước đi trong đêm. Hơn 3 giờ sáng, gió bắc mặc sức tung hoành. Xuân Vũ thấy mình can đảm hệt như cách đây nửa năm. Ánh đèn đường trong trường chiếu rọi, cô chạy chậm chậm về hướng có tòa nhà ma. Cũng giống như hôm qua, Xuân Vũ rẽ vào ngách hẹp bên cạnh, rồi đến trước tòa nhà. Gió rét căm căm. Không thể nhìn rõ tòa nhà, ánh đèn pin lia vào hầu như chẳng trợ giúp được gì. Cô nói lỏng cái khăn trùm trên mặt, thở hít thật mạnh. Hình như lưng cô nhơm nhấp mồ hôi. Tuy nhiên, Xuân Vũ ngửi thấy một thứ mùi lạ lạ trong gió, khiến cô bất giác dấn bước tiến lên mấy bước. Chỗ này là vị trí Thanh U đứng để chụp ảnh chiều hôm qua. Cô nhìn lên cửa sổ tầng 2, thì thấy ở một ô cửa sổ có ánh sáng lờ mờ. Tim Xuân Vũ như muốn nhảy bật ra ngoài. Vì cô nhận ra nơi có ánh sáng đó là ô cửa sổ thứ 4, tính từ bên phải. Và bóng người bí hiểm xuất hiện trong bức ảnh kia cũng đang xuất hiện ở cửa sổ này. Ô cửa sổ thứ 4, bên phải, tầng 2. Trong căn phòng đó có cái gì vậy? Chẳng lẽ đây là nhà ma thật? Một khu nhà đã bị niêm phong hơn chục năm nay, bỗng đang đêm có ánh sáng. Chuyện chỉ có ở trong các bộ phim kinh dị, này đang hiển hiện ngay trước mắt Xuân Vũ. Ổ cửa sổ lờ mờ ánh sáng. Và bóng người bí hiểm kia. Người phụ nữ ấy là ai? Phần 7. Sau một lúc do dự, Xuân Vũ vẫn bước về phía trước, tay rọi đèn pin, và thấy cánh cửa chỉ khép hờ. Lạ thật. Cửa chính của tòa nhà lại hé ra, cứ như là mở sẵn để đón cô bước vào. Nhưng cô vẫn còn nhớ rất rõ ràng chiều qua cửa này vẫn đang khóa chặt kia mà. Vậy ai đã mở khóa? Nhưng, khỏi cần nghĩ nhiều nữa. Cửa đã mở thì tội gì mình không vào xem sao? Đám nữ sinh hễ nghe các chuyện đồn đại về nhà ma, ai cũng sởn da gà, nhưng Xuân Vũ, người đã trải qua chuyến đi thôn vắng thì chuyện này chẳng là gì. Không. Đây có là nhà ma gì đâu. Chỉ là tòa nhà bị khóa kín lâu năm mà thôi. Cô thầm tự động viên mình, rồi giơ đèn pin, thận trọng bước vào nhà ma. Đang đêm bước vào nhà ma, chẳng khác nào bước vào ngôi mộ cổ. Hành lang trước mắt cứ như là mê cung trong lòng đất, bụi bốc tung lên, dưới ánh đèn, chỉ thấy các đốm trắng lăn tăn, tương phản rất mạnh với bóng tối vây quanh. Xuân Vũ đi vòng quanh mấy lượt, thực ra chẳng nhìn thấy gì. Cô càng không dám bước vào các căn phòng, vì cô chợt nhớ đến cảnh cuối cùng trong bộ phim Y Dự án Phù thủy Bly. Cầu thang đây rồi. Xuân Vũ hít vào một hơi thật sâu rồi từ từ bước lên tầng 2 của nhà ma. Hành lang tầng 2 có phần sạch sẽ hơn, cô dựa vào trí nhớ để nhẩm tính án chừng đến căn phòng cô muốn tìm. Cô đi về phía bên phải tòa nhà, cố đếm cho chuẩn. Có lẽ là phòng này. Cô lại hít một hơi thật sâu. Rồi từ từ đẩy cánh cửa. Quả nhiên, có một chút ánh sáng yếu ớt. Cô bỗng cảm thấy kinh hãi thấu tim gan. Thò đầu vào nhìn, thấy đây vốn là một phòng học không rộng, phía trên chiếc bảng đen có một bóng đèn sáng trắng nhờ nhờ, tỏa ra những tia sáng dịu dịu. Ai bật đèn nhỉ? Xuân Vũ rón rén bước vào, trước hết cô chú ý đến ô cửa sổ. Chiều qua ai đã đứng ở đó? Bỗng cô ngửi thấy một thứ mùi lạ lạ. Cô đi qua từng hàng bàn ghế theo kiểu cũ, hướng tới phía có cái mùi đó. Thanh Nhu. Xuân Vũ không nén được, cô kêu lên. Đúng, Thanh U đang nằm trên nền nhà, vẫn mặc bộ quần áo chiều qua, cô nằm ngửa, vẻ mặt vô cảm, mái tóc dài xõa ra tả tơi trên nền nhà. Xuân Vũ vội lao đến bên bạn, và nhận ra miệng Thanh U đã rỉ máu. Cái mùi kỳ lạ vừa nãy có lẽ là mùi máu. Cô đưa tay rờ lên mặt Thanh U và lập tức rụt phắt ngay lại như bị điện giật. Người Thanh U đã lạnh toát. Một nỗi kinh hãi bỗng chạy suốt thân thể Xuân Vũ,
Cô run rẩy ngồi sụp xuống sàn nhìn chằm chằm vào khuôn mặt Thanh U, sự kinh hãi dần biến thành nỗi đau xót. Thanh U đã chết. Một sự thật hiển nhiên không còn nghi ngờ gì nữa. Dù Xuân không tin ở mắt mình thì cũng phải tin ở nỗi đau xót đang dâng lên trong cô. Cô ngẩng lên nhìn căn phòng học bỏ trống bao năm trời, ngọn đèn phía trên tấm bảng đen vẫn hắt ra ánh sáng yếu ớt, cứ như nó vừa đến từ một thế giới khác. Đây là nhà ma ư? Những giọt nước mắt mằn mặn từ từ trào xuống. Xuân Vũ cảm thấy con tim mình đã chìm xuống vực sâu không đáy, đôi mắt cô nhòa lệ. Cô chợt nhìn xuống ngực Thanh U, chiếc di động Nokia màu đỏ vẫn đang sáng, hình như vừa rồi lại có tin nhắn mới. Không rõ sức mạnh từ đâu ra, một cách vô thức, Xuân Vũ cầm di động của Thanh U lên. Quả nhiên màn hình hiển thị có tin nhắn chưa được đọc. Đây là tin nhắn cuối cùng mà di động của Thanh U nhận được. Một dòng tiếng Anh. Game over. Phần 8. Một đêm kinh hoàng. Phải. Thanh U đã chết. Sau nửa năm trời, Xuân Vũ lại trải qua một nỗi đau vĩnh biệt. Và cũng bắt đầu từ đây cô lại bị cuốn vào một chuỗi những thể nghiệm rùng rợn không sao tưởng tượng nổi. Tờ mờ sáng, sau khi bất ngờ phát hiện ra thi thể của Thanh U trong tòa nhà ma, Xuân Vũ báo cáo ngay với nhà trường. Thoạt đầu, thầy giáo trực ban vẫn ngờ ngợ không dám tin, nhưng khi chạy đến hiện trường thì ông mới ý thức được mức độ nghiêm trọng của sự việc. Thi thể Thanh U được chuyển ngay đến bệnh viện. Kết luận về nguyên nhân tử vong lại càng khiến người ta thất kinh, các bác sĩ phát hiện thấy lưỡi của Thanh U bị cắn đứt rất sâu, máu trào ra chảy vào khí quản, vì thế cô đã bị chết ngạt. Khả năng duy nhất là Thanh U đã tự sát, vì khám nghiệm vết đứt ở lưỡi cho thấy hoàn toàn khớp với đặc điểm hàm răng của Thanh U, chỉ có thể là chính Thanh U đã cắn lưỡi. Tin này khiến mọi người vô cùng sửng sốt. Thật chẳng khác nào bị cắn lưỡi tự tử ở trong tiểu thuyết võ hiệp, hoặc bị rút lưỡi ở trong các câu chuyện cổ xưa. Nghe nói sự cố này chỉ xảy ra trong một vài cuộc thi đấu thể thao, vận động viên va chạm nhau quá mạnh, vô tình tự cắn phải lưỡi, máu tràn vào làm tắc khí quản rồi tử vong. Nhưng tại sao phải tự sát bằng cái cách kỳ cục này? Hình như trong thực tế chẳng có vụ việc nào như thế cả. Khi ăn cơm có thể sơ ý cắn vào lưỡi, ai cũng thấy đau buốt tận tim nữa là, sao lại tự cắn đứt lưỡi mình? Cái chết của Thanh U trở thành một điều bí ẩn. Xuân Vũ rành rành vô tội, nhưng cũng bị cuốn vào vòng xoáy. Kể từ sáng ngày hôm sau, cô đã bị nhà trường gọi lên nói chuyện vài lần, cô chỉ có thể kể lại tất cả những điều mình biết, nhưng những chuyện đó thật quá ly kỳ, ngay các thầy giáo vốn rất tin ở cô cũng phải ngờ ngợ. Để chứng minh cho lời nói của mình, Xuân Vũ bèn mở máy tính trong phòng ký túc xá, trong đó vẫn lưu lại bức ảnh chụp trước cửa tòa nhà ma. Nhưng khi bật máy rồi, cô mới thấy nó bị nhiễm virus nghiêm trọng, không thể chạy được. Một giảng viên máy tính đến kiểm tra, mới biết ổ cứng đã bị virus phá hủy toàn bộ dữ liệu lưu trong đó, dù đem đi sửa cũng không ăn thua. Xuân Vũ lại đưa chiếc máy ảnh kỹ thuật số của Thanh U ra, thì ảnh lưu trong đó cũng đã bị xóa mất. Có lẽ hôm đó sau khi nạp ảnh vào máy tính rồi, Thanh U đã tự xóa đi cũng nên. Phải chăng ở thế giới xa xăm vô hình có một sức mạnh nào đó đang thao túng vận mệnh của họ? Xuân Vũ không sao lý giải nổi toàn bộ sự việc. Có lẽ, bức ảnh kỹ thuật số ấy thực ra chỉ là ảo giác của cô chưa từng chụp ra nó. Không. Rõ ràng là Nam Tiểu Cầm và Hứa Văn Nhã đã nhìn bức ảnh đó. Nhưng hiện giờ cả hai đều đang quá sợ về chuyện Thanh U, không dám tiếp tục ở gian phòng có người chết này nữa. Chẳng rõ hai cô bạn đã lánh đi đâu rồi. Xuân Vũ đành ngồi nhớ lại bức ảnh bí hiểm đó. Khung cảnh là tòa nhà u ám. Thanh U đứng phía trước, vẻ mặt vô cảm, bóng người trên khung cửa sổ tầng 2. Trời ạ! Có vẻ như là bức ảnh cuối cùng để lại. Cô cố nhớ lại thật tỉ mỉ. Đúng, rất có vẻ là thế. Khung nền được lựa chọn, cùng vẻ mặt Thanh U đều giống hệt bức ảnh treo ở căn phòng truy điệu. Hay là, Thanh U đã có linh cảm mình sẽ chết, nên mới chạy đến trước tòa nhà ma để chụp bức ảnh cuối cùng để lại? Hay là, vì cố ý để lại một thông tin đặc biệt nào đó trong bức ảnh, ví dụ, bóng đen ở cửa sổ tầng 2? Xuân Vũ lắc đầu thật mạnh, không muốn nghĩ tiếp nữa. Dù sao bức ảnh ấy cũng không còn nữa. Có điều, tuy Thanh U đã được xác định là tự sát, nhưng Xuân Vũ vẫn bị các thầy và các bạn nghi ngờ. Cô nghĩ, phen này mình đã thật sự bị rơi vào mê cung không có lối thoát, không thể tìm ra sự thật. Chiều hôm đó, Xuân Vũ đi cùng thầy giáo đến bệnh viện. Cô muốn được nhìn lại thi thể Thanh. Thi thể Thanh U đặt trong bùn lạnh. Lúc này các vết máu trên môi Thanh U đã được lau sạch, vẻ mặt vẫn bình thản,
chỉ nhợt nhạt vì đã không còn sự sống nữa. Những làn hơi lạnh vây quanh Thanh U, trông cứ như cõi tiên trên trời. Thanh U không còn bất cứ khổ đau nào nữa. Đăm đăm nhìn Thanh U hồi lâu, Xuân Vũ trào nước mắt. Bên tai cô hình như còn văng vẳng giọng nói của bạn. Cô mong sao tất cả chỉ là một cơn ác mộng, nhưng bao giờ ác mộng mới kết thúc? Kể từ năm thứ nhất đại học, Thanh U là bạn thân nhất của cô. Các nam sinh viên thường ví hai người là hai đóa hoa vàng đẹp nhất khoa. Họ luôn bên nhau như hình với bóng, khiến các bạn nữ phải trầm trồ và cũng ghen tị nữa. Hồi đó Thanh U luôn rất ít nói, có nỗi niềm gì cũng luôn giấu kín trong lòng. 2 năm sau đó Thanh U đã cởi mở hơn nhiều, cũng đã thân với vài bạn nam, nhưng đều chấm dứt cả. Vì sự kiện ở thôn hẻo lánh cách đây nửa năm, nên nhiều bạn đã nhìn Xuân Vũ khác đi, hình như cô thật sự là một thứ quái vật chẳng lành. Chỉ có Thanh U vẫn giúp cô nhanh chóng ổn định, trở lại hòa nhập với sinh hoạt nhà trường như bình thường. Tiểu Cầm và Văn Nhã được Thanh U động viên, nên cũng vui vẻ kết nạp Xuân Vũ về phòng ở. Thanh U, người bạn duy nhất tin cậy của cô, giờ đây chỉ còn phần xác lặng lẽ nằm đây. Chỉ không rõ cái lưỡi của cậu có còn trong miệng hay không? Xuân Vũ bỗng quên hết mọi sợ hãi, cô đưa tay vuốt ve cánh tay của Thanh U. Cánh tay của người chết. Các ngón tay lạnh giá như băng. Mấy hôm trước Thanh U còn sống vui tươi là thế, họ cùng hít thở bầu không khí trong một căn phòng, ngủ chung một cái giường tầng, gần nhau trong gang tấc, thế mà nay hai người đã ở hai thế giới. Xuân Vũ cũng không hiểu tại sao mình lại có can đảm thế này. Ngày trước, hễ trong gia đình họ hàng có người già qua đời, cô nào có dám nhìn. Nay cô đang nắm tay Thanh U không chút sợ hãi, những giọt lệ tuôn trào rơi xuống khuôn mặt trắng bệch của Thanh U. Nhưng, nước mắt ấm ấm cũng không thể nào đánh thức người đã yên giấc ngàn thu. Phần 9. 3 ngày sau, Thanh U được đưa đi hỏa táng. Điều khiến mọi người không ngờ là Xuân Vũ lại không đến dự buổi lễ tiễn biệt Thanh U. Ai cũng đoán rằng Xuân Vũ không ra tiễn bạn, vì sợ rằng mình đau xót mà khóc than vật vã không hay. Cô còn sợ hơn nữa là những ánh mắt soi mói của mọi người đối với cô. Chí ít là trong tiềm thức của nhiều người, có lẽ Xuân Vũ là nhân vật suối quẩy đã đem lại vận xấu cho Thanh U. Nhưng chẳng ai biết rằng trong khi Thanh U được đem đi hỏa táng thì Xuân Vũ đã khóc suốt một ngày trời. Ngày thứ hai sau khi hỏa táng, bà mẹ Thanh U đã đến căn phòng ký túc xá để thu xếp các vật dụng Thanh U để lại. Xuân Vũ ở bên bà, cô chỉ im lặng cúi đầu như một đứa trẻ có lỗi. Bà mẹ cũng không trách cứ gì, vì bà biết Xuân Vũ là bạn rất thân của Thanh U. Trước đây Xuân Vũ nghe nói Thanh U có một chị gái hơn cô 2 tuổi, cũng từng học ở đại học này nhưng đã chết, không rõ vì nguyên nhân gì. Nếu đúng là thế, thì bà mẹ Thanh U đã mất đi 2 cô con gái, bà đã phải khổ đau gấp bội. Nhưng bà mẹ hầu như không nói một câu, hình như bà đã khóc cạn nước mắt, bà chỉ lẳng lặng thu dọn các di vật của Thanh U vào một hộp cát tông lớn, rồi bưng ra khỏi khu ký túc xá nữ sinh. Xuân Vũ cũng theo bà xuống sân. Bà lấy viên phấn vẽ trên sân một cái vòng tròn rồi lấy các di vật trong hộp cát tông ra đặt vào trong đó. Đã có nhiều nữ sinh đến vây quanh, họ không hiểu là chuyện gì. Bà mẹ châm lửa đốt chiếc váy trắng của Thanh U, đó là chiếc váy ngủ Thanh U đã mặc đêm hôm nọ, rồi lượn vòng quanh trong phòng như bị trúng tà. Lúc này Xuân Vũ mới hiểu bà định làm gì. Phải đốt các vật dụng mà người đã khuất từng dùng khi còn sống, gửi xuống âm tào địa phủ thì hồn ma mới có cái mà dùng. Mấy ngàn năm qua, người Trung Quốc vẫn hỏa thiêu các vật dụng của người chết như thế này. Xuân Vũ cũng nhớ rằng người nhà mình ngày trước cũng từng hỏa thiêu quần áo của các cụ già trong họ hàng sau khi chết. Bà mẹ Thanh U quỳ bên cạnh vòng tròn, lần lượt đốt các loại quần áo của con gái. Kể ra thì, nội quy nhà trường cấm đốt lửa trong trường, nhất là khi thời tiết khô hanh, nhưng không ai dám ra ngăn cản bà. Mọi người đều hiểu nỗi bi thương của bà mẹ. Các vật dụng đựng trong hộp cát tông sắp bị đốt hết. Từng thứ một, Xuân Vũ đều rất nhớ, từng bộ áo quần của Thanh U, từng cuốn sách, thậm chí cả các thứ lặt vặt như thuốc đánh răng và bàn chải của bạn, tất cả đều bị ném vào đám lửa. Vòng phấn hình tròn còn có một cái cửa, có lẽ là lối ra để gửi các vật dụng hỏa thiêu xuống âm phủ. Cuối cùng, chiếc di động màu đỏ của Thanh U cũng bị ném vào lửa, vỏ kim loại bị đốt quằn quại nhăn nhúm. Nhìn chiếc di động bị đốt bỏ, Xuân Vũ bỗng nhớ tới mẩu tin nhắn cuối cùng. Phải. Tin nhắn. Chiếc di động của Thanh U có lẽ ẩn chứa những bí mật quan trọng. Khi Xuân Vũ hiểu ra thì đã quá muộn, nhiệt độ cao đã khiến các linh kiện bên trong lở lói, bốc mùi khét lẹt. Không kịp nữa rồi, bo mạch bên trong đã bị nướng trụi. Xuân Vũ thở dài, thẫn thờ nhìn chiếc di động biến thành một nhúm phế liệu.
Toàn bộ vật dụng của Thanh U để lại trong phòng chỉ còn là một đống rúng ró xen lẫn tro bụi. Đám lửa hướng tới âm phủ đã tắt. Đến lúc này, bà mẹ Thanh U mới bật khóc. Một bà mẹ khổ đau và đầy nghị lực. Sau khi bà đi rồi, Xuân Vũ vẫn đứng ngay ra đó. Trước mắt cô là một vòng tròn, bên trong là đám nham nhở tro than. Cô nghĩ ngợi, thể xác con người đã không còn, nếu vẫn để lại trên đời các vật dụng thân thiết với họ như quần áo lót, khăn quàng, thuốc đánh răng thì chúng vẫn còn mang hơi thở và bóng hình của chủ nhân, hoặc có lẽ là một phần của sinh mệnh chủ nhân. Cho nên phải đốt đi, thì mới thật sự là hỏa táng theo chủ nhân. Xuân Vũ gật đầu. Chắc chắn là như thế rồi. Vừa nãy khi nhìn quần áo của Thanh U đang cháy, cô có cảm giác như Thanh U ở ngay trước mặt cô, mặc những áo quần đó và cùng cháy với chúng, cùng biến thành tro bụi, rồi bị gió lạnh thổi bay lên không trung cao vời vợi, rồi lên thiên đường hay xuống địa ngục đây. Buổi tối hôm đó, rốt cuộc Văn Nhã cũng đã về phòng, nhưng Tiểu Cầm thì không rõ còn ẩn náu ở đâu. Xuân Vũ đã có người để nói chuyện, nhưng Văn Nhã chỉ chán ngán hậm hực nhìn cô, rồi nằm đắp chăn, mở di động ra chơi trò chơi, không thiết nói chuyện với Xuân Vũ. Xuân Vũ cũng đành chịu vậy, cô lại nhìn cái giường tầng dưới vốn thuộc về Thanh U, trống trơn không còn gì nữa, ngay đệm trải giường cũng đã bị đốt, người đi, giường bỏ trống. Bầu không khí trong phòng bức bối đến ngạt thở, hai cô sinh viên vẫn làm căng với nhau, rồi tắt đèn, đi ngủ. Nghĩ đến tầng dưới đang bỏ trống, Xuân Vũ không sao ngủ được. Hình như tầng dưới không có người ngủ thì người tầng trên cũng ngủ không yên. Cả chiếc giường, trên nặng dưới nhẹ, cứ rung rung chao đi. Thực ra đó chỉ là do Xuân Vũ tưởng tượng, nhưng vì cô đã quen ngủ tầng trên, Thanh U tầng dưới, đêm đông giá lạnh mà vắng Thanh U, nên cô chẳng biết sẽ ngủ ra sao đây. Nằm trong chăn, Xuân Vũ cũng không dám thở mạnh, cứ như là hễ có bất kỳ động tĩnh gì thì chiếc giường sẽ sập xuống. Xuân Vũ bỗng nghe thấy có tiếng động khe khẽ ở giường đối diện, chính là Văn Nhã. Rồi đến tiếng bước chân, mở cửa đi ra. Khuya thế này Văn Nhã ra ngoài làm gì? Xuân Vũ hồi hộp chờ đợi hồi lâu, vẫn không thấy bạn trở vào, dù đi toilet cũng chẳng thể lâu như thế. Trong phòng chỉ còn một mình Xuân Vũ, bên ngoài là màn đêm gió lạnh đang thổi, Xuân Vũ nằm trong chăn ấm lại càng không dám cựa quậy, chỉ sợ chiếc giường lại rung lên. Cô bỗng thấy di động của mình có tín hiệu tin nhắn. Tiếng ê tích tích y hối thúc khiến Xuân Vũ lập tức nhớ đến cái đêm mà Thanh U gặn nạn, lưng cô lại nhấp mồ hôi, hình như tiếng chuông đang nhói vào ngực cô. Sau một lát do dự, cô đưa tay ra cầm di động đưa vào trong chăn. Chăn trùng kín đầu, ánh sáng màn hình hắt vào mắt Xuân Vũ. Cô co người trong chăn, nhìn màn hình, cứ như là cầm đèn pin tiến vào sơn động. Chẳng khác gì vào sơn động phát hiện ra U Linh, Xuân Vũ nhìn thấy mẫu tin nhắn giữa đêm khuya, cô suýt nữa thét lên. Đây là tin nhắn do Thanh U gửi đến. Tuy không dám tin ở mắt mình, nhưng rõ ràng là cột người gửi ghi rõ hai chữ Y Thanh U. Mọi ngày họ thường nhắn tin cho nhau, để Thanh U vậy là người gửi nhiều tin nhất cho cô. Ở đây không thể có sự nhầm lẫn. Cô nhìn dòng y thời gian, vậy là gửi tin cách đây 2 phút. Nhưng, Thanh U đã chết rồi kia mà. Chiều nay máy của Thanh U cũng đã bị bà mẹ thiêu hủy. Ngay di động cũng chẳng còn, thì tin nhắn này phát đi bằng cách nào? Dù chuyển số SIM sang một chiếc di động khác, nhưng chủ nhân thì đã chết, mấy hôm nay cũng không có ai đụng đến chiếc máy của Thanh U, thì sao có thể bị chuyển đổi gì được? Chỉ có duy nhất một khả năng là, U Linh đã phát tin nhắn này. Xuân Vũ nhớ lại cái đêm hôm nọ cô bỗng nhận được tin nhắn y cứu tớ với, đề của Thanh U, sau đó đã xảy ra chuyện đáng sợ kia. Nhưng Thanh U đã hóa thành tro bụi mà vẫn nhắn tin cho cô được. Thật thế không? Tin nhắn này là gì nhỉ? Xuân Vũ nằm trong chăn, tay run run đến mấy phút, rồi cô cũng đọc tin nhắn của U Linh. Bạn có biết địa ngục tầng thứ 19 là gì không? Lại là cái câu hỏi chết người này. Cô thấy toàn thân lạnh toát, không khí trong chăn hầu như khiến cô ngạt thở, đành kéo chăn thò đầu ra thở dốc, lúc này cô mới thấy trán mình đẫm mồ hôi. Căn phòng vẫn tối đen, Xuân Vũ không để ý đến giá lạnh gì nữa, chỉ mặc áo lót, cô ngồi dậy bật đèn đầu giường. Ánh sáng dịu dịu hắt vào chiếc di động Samsung của cô. Địa ngục tầng thứ 19. Xuân Vũ khẽ nhẩm lại một lượt. Đêm hôm nọ Thanh U đi lượn vòng trong phòng, cũng đã nói ra câu này, khiến cả ba cô bạn đều sợ hết hồn. Nay Thanh U đã chết, mà lại gửi cái tin nhắn di động vẫn là câu hỏi này. Vậy là chuyện gì đây? Xuân Vũ sợ tái mặt, không thể hiểu ra sao nữa. Địa ngục
Lẽ nào Thanh U đã xuống địa ngục? Đây là tin nhắn từ địa ngục. Đầu óc Xuân Vũ hoàn toàn rối bời, không hiểu là kinh ngạc hay là khiếp sợ, hình như trong bóng tối có một bàn tay vô hình đã lôi cô vào một mê cung hỗn loạn. Cô bỗng rùng mình, lẩm bẩm như một kẻ tâm thần, để Thanh U đã nhắn tin, thì mình nên trả lời mới phải. Cô khoác chăn lên người, ngón tay phải run run, bấm trên bàn phím di động mấy chữ. Thanh U, có phải là cậu thật không? Sau khi chững lại vài giây, tin nhắn đã được gửi đi. Cô thở ra một hơi thật dài và cảm thấy người mềm nhũn ra. Chẳng rõ Thanh U ở địa ngục có nhận được không? Cô vẫn trùng chăn ngồi trên giường, ánh đèn đầu giường hắt lên khuôn mặt, cô nghĩ, chắc sắc mặt mình rất nhợt nhạt, cứ như con cừu non lạc đường. Thời gian từng giây trôi đi, bào mòn con tim Xuân Vũ. Bỗng nhiên, tiếng tích tin nhắn reo lên. Màn hình nhấp nháy. Xuân Vũ xem đồng hồ, lúc này đúng 12 giờ đêm. Cô hít vào một hơi thật sâu, ngón tay cái chậm chậm nhấn nút. Mẫu tin trả lời của Thanh U. Hoan nghênh bạn đã đến địa ngục.